Người ta bảo một nụ cười bằng 10 thang thuốc bổ. Cô con gái quyết định cho bố cười 1 phút không nghỉ để giúp bố chữa bách bệnh. Con với chả cái, tưởng có tiền bảo làm gì cũng được hả? Bây giờ con thử thách bố là cho bố 500.000, thử thách bố cười trong vòng 1 phút. Bây giờ con thử thách bố là cho bố 500.000, thử thách bố cười trong vòng 1 phút. Nào bắt đầu. Thế rồi. Được mấy trăm nghìn nó bắt mình cười mấy phút đâu. Còn 15 giây nữa.